retraction material, the retraction face inside for 2 minutes, you can wash it off easily. Thì sau khi mà chúng ta đặt cái kem vào đấu bằng cái khay đấu thì chúng ta có thể rửa đi rất là dễ dàng. And then you can take an impression. Rồi bắt đầu lấy dấu. This is an example of how a poor retraction looks like. You will see that at the margins of your impression, you can get easily torn impression material because it's too thin. So when it's thin, it will tear easily. Đây là cái hình ảnh cho thấy là mình không có cái nối không được mà cắt co đầy đủ thì sẽ làm tới cho cái vật liệu cao su này nó rất là mỏng và nó dễ dàng sẽ bị làm rách. If you have enough material there because of your retraction, then your material can go deeper into the surface and a thicker layer. Therefore, it won't tear this. Khi mình sẽ làm chỉ thì cái vật liệu cao su nó sẽ chảy nhiều hơn, còn cái khay nối và cái lúc đó thì nó sẽ không có bị tình trạng mà rách cái vật liệu như thế này. This is also again another technique of syringing whereby you actually have bubbles inside as well due to poor retraction. Đây là cái lỗi là nó có bọt khí, chúng ta dùng cái luật mà bơm cao su không đúng. Now we talk about trays. Bây giờ chúng ta sẽ nói về cái việc lựa chọn khay. Trays that are used should be as rigid as possible to avoid retraction and permanent deformation of impressioning after tray removal. Thì đầu tiên mình nên chú ý là cái khay mình càng cứng càng tốt thì nó hạn chế sự biến chạm. If your tray is a flexible tray, when you remove from the mouth, you do not know which part of the tray has moved a little bit. Nếu mà cái khay mà lại dạng khay dẻo này, khi mà chúng ta lấy ra khỏi miệng, chúng ta không biết nó sẽ bị biến dạng phần nào. And the impression will look perfect, but the crown will not fit. Cái dấu nhìn rất đẹp nhưng mà cuối cùng cái hình sẽ không chính xác. I'm sure you have had such experience before. Tôi chắc là các bạn có nhất là bị gặp trường hợp như này đã trải qua rồi. Because I have had such experience. Tại vì tôi đã trải qua cái trường hợp này rồi. So the first thing that you do is, if you have a tray, I would say the ideal tray is a customized tray. Cái khay mà lý tưởng nhất đó là cái khay cá nhân. With stops. Với những cái điểm chặn. The tray doesn't have to be perforated. It can be perforated if you want to for increased retention, but the best is non-perforated, customized tray, but you apply adhesive for the impression material. Bạn có thể dùng cái khay làm sẵn nhưng mà khay lý tưởng nhất vẫn là cái khay cá nhân và có bôi keo dán. The reason why we want to have a stop is because you need to have the same amount of material all around your prep. Cái lý do mà mình cần điểm chặn là mục đích là mình để có cái vật liệu nó có cùng độ dài xung quanh cái bù răng. Because your material they set with a bit of a shrinkage. So when that happens, we want it to shrink at the same rate all over, and it will be compensated by the stone model. Cái lý do là tại vì khi mà vật liệu nó cứng thì nó sẽ có một chút xíu mức độ co nhất định mà mình mong muốn là cái độ co này nó sẽ đồng đều ở mọi phương hướng. So I can emphasize more in regards to the use of tray adhesives. Và bây giờ mình nói về cái việc mà cái keo dán khay. If you are using a polyether, remember there's a polyether adhesive, and if you're using a BPS material or additional silicone, cái keo dán khay này thì nó tương ứng với các loại cao su khác nhau như là polyether và PVS đều có một loại khay riêng để dán. This is an example whereby after taking the impression material debond from the tray. Đây là một ví dụ mà khi mà lấy dấu và cái vật liệu cao su nó bị bong khỏi khay. This is you'll be very lucky if you see this, because if you see this, you know you can take again. Mình rất là may mắn tại vì cái trường hợp này là mình thấy được nó bị lỗi nên là mình có thể làm lại. The problem is you cannot see it and you think your grade is very good. You send it to the lab, you pay the lab some money to get a crown done, but it doesn't fit. Nhưng mà trong trường hợp mình không thấy được cái lỗi này thì sao mình vẫn gửi đi đến lab mình trả tiền cho họ làm cái cù răng của mình không dùng được cái cù đó, cái khung hình đó. So remember to use tray adhesives. Nên là mọi người nhớ cố gắng dùng cái cây dán khay. This is an example of a case whereby it was an inlay onlay. In this case, there were two impressions that were taken. So in the first impression, the prosthesis fit very well into the impression. Đây là một cái ví dụ về cái việc mà độ chính xác của cao su khi mà có hai cái dấu lấy trên cùng một bệnh nhân ở một cái một hình online. But the second impression on the model, the material does not sit. Rồi sau đó chúng ta làm online thì cái cục hình online làm từ cái dấu thứ nhất nó sẽ không có gắn khích được cái ở cái mẫu hàng thứ hai, mặc dù trên cùng một bệnh nhân cùng một căn. So what happened? Vậy thì đã xảy ra. You see this impression, it looks very good.
No bubbles, Tự nothing. nhiên cái giống này rất là đẹp, không hề có bọt khí. It's because of two things. The first thing is that they didn't use adhesive, therefore the tray lifted off from the impression. Có hai nguyên nhân. Thứ nhất là do mình không có dùng cái keo dán nên là cái vật liệu nó bị bong ra ở cái nền của cái khay. Secondly, the tray that was used was flexible, so therefore it deformed after you remove the Nhưng tray. thứ hai là cái khay mình dùng nó giống là nó không cứng, đủ cứng nên là nó bị biến dạng khi mình tháo ra. Thirdly, some layers were too thin, and that layer actually caused some deformation on the Cái điều nữa là do cái độ dày của vật liệu cao su xung quanh cái cù ra nó không đồng nhất nên là nó có thể dẫn đến cái sự biến dạng không đồng đều. So again, use stops and put stops into your Nên tray. là một lần nữa chúng ta nên dùng những điểm chặn trên cái khay. See, this is what happens when you don't have a stop on your tray, your teeth becomes a stop. Đây là cái lỗi xảy ra khi chúng ta không dùng những điểm chặn. And you won't be able to get a good impression, especially for this teeth here. Và mình sẽ không có một dấu chính xác. Sometimes the tray is too near the side of your gingiva, and therefore you are not able to get a very good impression at that area. Thỉnh thoảng thì cái khay nó cũng có thể chạm vào cái nú và gây lên tình trạng như trong hình. So you need to redo it again. Nên là mình phải lấy nó lại. Now, just on the video that I wanted to show you was actually the same thing as what is here in this slide, whereby now if you want to take out the impression, sometimes it can be slightly difficult because of the suction effect and the accuracy of the impressioning on the mouth or on Thỉnh the thoảng crack. do khi chúng ta lấy dấu cái vật liệu cao su nó quá chính xác đi và do cái hiệu ứng chân không là chúng ta không thể nào mà lấy cái khay ra khỏi cái hàm được. So what you do is you put your finger at the sulcus region and you take a three-way syringe and blow air into the area so that you introduce air into the impression tray so that you can remove it. Cái cách chúng ta khắc phục vấn đề này là chúng ta dùng cái ngón tay trỏ vào cái hành lang và đồng thời hỏi khí vào cái khay để có thể làm mất hiện tượng chân không. So you can move it anterior, posterior. You use your fingers to move it anterior, posterior, left and right. Hoặc là chúng ta có thể lúc lắc cái khay sang trái phải hoặc trước sau để từ từ lấy khay ra. Typically, when we used to learn, maybe today as well, you still do this. What you do is when you take an impression, you put the tray inside. You don't want the material to flow back into the throat of the patient. We put pressure on the posterior first and then to the anterior. Ngày xưa thì chúng ta thường dạy là chúng ta khi lấy dấu thì phải ấn từ sau ra trước để mà hạn chế cái việc mà vật liệu nó chảy vào trong cổ họng của bệnh nhân. Sometimes this can cause distortion. Nhưng mà thỉnh thoảng thì cái kỹ thuật này có thể làm cho gây biến dạng. So the best way is really to sit the tray parallel to the occlusal surface. Nên là cái cách tốt nhất là khi mà ấn cái khay thì nên ấn song song At the same time. và đồng đều. Okay. Mixing and dosing. Việc chọn và việc định lượng. If you are using hand-mixed material, Nếu chúng ta dùng cái vật liệu chọn bằng tay, this portion is very important for you. cái phần này rất là quan trọng. Because if you mix too much catalyst or too much base, then the setting time will change. Vì nếu mà chúng ta lấy quá nhiều cái phần base hoặc là phần catalyst thì nó sẽ dẫn đến thay đổi cái thời gian đông cứng. It also influences the accuracy of the material or the Cũng impressioning ảnh hưởng đến cái độ chính xác của vật liệu and the polymerization. và cái quá trình có rút kia trùng hợp. Also, sometimes if you don't mix very well, this is what happens. Và khi mà mình chọn không đúng kỹ thuật thì có thể gây ra cái vấn đề này như là bị bọt khí hoặc là không đồng nhất, không đồng đều vật liệu. So you need to mix well. Nên là mình phải cố gắng mình chọn thật là đều. Contamination. Là nhiễm bẩn. Sometimes our impression materials don't set. Thỉnh thoảng thì cái vật liệu cao su nó lại không đông cứng. So in this case, you can see here that after you take the impression, you notice that there is this thing called an orange skin appearance on the model. Mình thấy ở đây mình sau khi mình lấy dấu mình đổ mẫu thì mình thấy là cái cao su nó chưa đông cứng và nó không chính là trên mẫu hàm cao. VPS will react with methacrylates, which makes composites, as well as sulfur, which is in your gloves. Cái vật liệu PVS nó sẽ bị phản ứng với cái vật liệu sulfit trong găng tay hoặc là cái methacrylate trong composite. So if you are using a methacrylate material like the putty and wash, for instance, make sure when you are going to mix a putty with your hands, you have to ask your nurse to remove and wash
her hands so that it doesn't have sulfur from the gloves. Nên là để phòng tránh cái vấn đề này thì mình nên rửa tay sạch và tháo găng ra để trước khi mình chọn cao su. If you have done the post and core with composite, make sure you polish the surface or use alcohol to wipe off the oxygen inhibited layer of the composite. Trong trường hợp mà chúng ta thực hiện cái việc tái tạo cùi bằng composite thì chúng ta nên đánh bóng cái cùi đó kỹ càng trước khi mà lấy dấu, hoặc là có thể cẩn thận để rửa thêm một lần bằng cồn. Or you can use vinyl gloves. Chúng ta có thể dùng cái găng vinyl, anti-vinyl instead of a rubber glove with sulfur inside. Astringent materials that you use to stop bleeding vật liệu cầm máu sometimes can cause the material or impression material not to set. thỉnh thoảng nó sẽ làm cho cái vật liệu đánh dấu nó không có đông, không cứng. Astringent materials that are made of sulfur is common, iron sulfur materials. Vì cái vật liệu cầm máu thường được làm từ sắt ba sulfur can disturb the setting process. Có thể là ảnh hưởng quá trình đông cứng của cao su. Of both VPS as well as polyethylene materials. Silicon phản ứng cộng và polyethylene. So spray and wash off the area after you have done and place the astringent material. Nếu chúng ta có sử dụng vật liệu cầm máu thì nên phải rửa sạch cẩn thận trước khi lấy dấu. Or if you want to use a hemostatic or astringent material, use a aluminum chloride material. Chúng ta có thể dùng vật liệu cầm máu khác, một lựa chọn khác là aluminum chloride. Working time. Thời gian làm việc. If you are doing a two-phase technique, which is putty and wash, or maybe body light body, if body light body, normally you won't have much problem. Normally it's the putty and wash that you will have problems with. In this case, you can see that if you put the putty and the putty is going to set already, and you put the wash in and the wash is going to set, then when you apply the two materials into the oral cavity, you will not take a very good impression. Cái vấn đề thời gian này quan trọng khi mà chúng ta sử dụng hai bước, đó là khi mà chúng ta bơm hoặc là chúng ta chọn một đều putty thì nó đã sau khi chọn xong thì nó đã cứng trước khi mà đưa vào trong miệng. Or if you store the material in a high temperature area, like if your clinic doesn't have air conditioning and you put your material underneath the sun all the time, it will set faster as well. Hoặc là khi mà chúng ta lưu trữ vật liệu ở nhiệt độ quá cao thì nó cũng sẽ làm giảm cái thời gian cứng của vật liệu, nó sẽ cứng nhanh hơn. Sometimes your wash material and your train material doesn't have the same setting time. Thỉnh thoảng thì cái vật liệu wash và vật liệu putty nó lại không dính vào nhau. Or you exceeded the working time already of the wash material. What happens is you can see that it does not, there's delamination that happens. If your putty that you use is going to set already and you put the wash on it, sometimes the wash and the putty does not sit together. Có một trường hợp là khi mà mình cái vật liệu putty nó đã bắt đầu cứng và mình bắt đầu cho vật liệu lỏng vào thì lúc đó nó lại không có dính vào với nhau. In this case, it's a heavy body like putty material. Okay, this is very common. Cái điều này đây là một vấn đề rất là phổ biến. We take impression. Chúng ta lấy dấu. How do we know it's set? Vậy chúng ta làm sao biết được là khi nó cứng hay chưa? And we press on it. Chúng ta dùng cái ngón tay và nhấn vào cái vật liệu. Oh, it's hard already. It's set. Và chúng ta cảm thấy khi mà vật liệu cứng thì chúng ta nghĩ là nó đã tới lúc lấy rồi. No. Không phải đâu. You have to put a timer to your Mình impression. cần phải có một cái đồng hồ bấm giờ. So if it's 6 minutes setting time, you have to wait for 6 minutes. Nếu mà hãng họ nói là cái thời gian đông cứng là 6 phút thì chúng ta phải chờ đúng 6 phút. Because sometimes the impression may set at the areas where you think, where you press is set, but inside is not set yet. Tại vì cái có thể là cái vật liệu nó đông cứng ở những khu vực khác nhau, trong thời gian khác nhau. So this is really, really important and a very common practice that dentists do. Nên là cái điều này rất quan trọng và cũng là cái điều mà chúng ta hay phạm phải. Lastly will be the lab. Cuối cùng là về vấn đề lab. When you are pouring VPS material or additional silicone material, additional silicone sometimes will produce hydrogen gas depending on the material after it's set. Tức là khi chúng ta đổ mẫu với vật liệu PVS thì do vật liệu PVS nó tạo ra cái bọt khí hydro. So what happens is if you pour immediately your material, your model, then you will get bubbles like this. Nên là nếu chúng ta đổ mẫu ngay sau khi lấy dấu chúng ta sẽ gặp trường hợp này. So to avoid that, the best way, Để tránh điều đó thì cái cách tốt nhất I don't have it there, is to wait for, even with whether it's VPS material or silicone material or polyether, you should wait for 2 hours before you pour the material. là chúng ta cần phải đợi khoảng 2 tiếng sau khi lấy dấu trước mà mới đổ mẫu.
And let's say you want to do a repeat pour, make sure that you repeat pour after every 2 hours or so. Tương tự thì nếu mà chúng ta đổ một cái dấu và đổ nhiều lần mẫu thì cũng phải chờ sau 2 tiếng mới đổ tiếp. That's because when you pour the material and you remove the tray from your model, the impression material actually stretches. Lý do là vì khi chúng ta đổ mẫu thì khi mà tháo mẫu ra thì nó sẽ làm biến dạng cái cao su. So we want it to come back to the original position first before you take another impression. Do another model. Nên mình cần phải có thời gian cho cái vật liệu cao su nó đàn hồi trở lại vị trí ban đầu trước khi là đổ dấu lần thứ hai. When you're storing the impression material, store it between 18 to 25 degrees in a cool temperature. Và cái nhiệt độ lý tưởng để lưu trữ cái cao su đó là dưới 25 độ C. Don't store above 25 degrees. Mình không nên lưu trữ cao hơn 25 độ C. Store it in a dark and cool area for polyethers. Make sure you keep the polyether dry. Chúng ta nên lưu trữ ở nơi không có ánh sáng mặt trời và khô ráo. You know when you take impression with alginate, you have to put a gauze with wet cotton on it, right? You wet your gauze and put on the impression material. That's only for alginate. All the other impression materials you must make sure that it's dry. Don't put anything wet on top of it. Chỉ có vật liệu alginate chúng ta mới giữ ẩm, hoặc là tất cả những vật liệu khác thì đều phải là khô. When you're setting your impressioning, if you have alginate impression together with your polyether impression material, don't put together in the same bag because alginate is wet and polyether needs to be dry. So what happens is the water can get absorbed from the Khi mà alginate. chúng ta gửi dấu đến phòng lab, chúng ta nên tách riêng cái dấu alginate và dấu cao su, tại vì cái alginate thì nó ẩm, cao su nó khô thì nó sẽ nằm với nhau. Like I said earlier, polyether is a biodegradable material, can last for 2 weeks, whereas silicone materials or DPS materials are limited. Như lúc nãy tôi đã nói thì vật liệu polyethylene nó có thể polyethylene nó có thể tự phân hủy sau 2 tuần, trong khi vật liệu silicon thì nó có thể tồn tại tương đối thoải mái. For polyether, like I said earlier, should be about 2 hours together with vinyl polystyrene as well. I would say 30 minutes earliest, but to be safe, you wait for an hour and a half to 2. Hồi nãy thì chúng ta nói là cái nên chờ đợi an toàn, thời gian an toàn là 2 giờ, nhưng mà sớm nhất là phải trong vòng 30 phút sau khi mà đã dấu. Yeah. And if you're pouring again, you just have to wait for another 1 to 2 hours before you pour. Tại đến từ sau khi mà đã đổ nhiều mẫu. Okay, you think the impressioning is easy, but it's not. And here I got you some of the things that you need to do and not. I just want to thank you for your listening ears. If you have any questions, you can raise your hands. Các bạn có câu hỏi nào? Con khám là tôi sẽ đổ ngay cao su, Okay, thank you. nó bị học, đổ ngay cao su đúng không? Cao su có thể